đây chính là các con của ta, nhìn chúng đáng yêu quá, nếu như thích thì nhận nuôi một đứa đi. Sau khi để lại cho Tử Diên, nàng ta liền vội và phi thân đi mất. Làm thế nào bây giờ? Phát hiện ký chủ có được yêu thú con non tư chất cấp sử thi, liên kết thành công. Tư chất này cùng cấp bậc với nhị đệ mình sau. Bởi vì yêu thú của ký chủ có thể chất cấp sử thi, xin đừng cho ăn bất cứ thực phẩm thông thường nào, buộc phải dùng thiên tài địa bảo để nuôi dưỡng. Nhắc nhở thân thiện, một quả huyết bồ đề chỉ có thể duy trì một ngày. Mé, đây là cái thùng cơm di động chắc luôn, chẳng trách mẫu thân nó vừa mới sinh xong đã phải ra ngoài tìm thức ăn, gia đình bình thường ai mà nuôi nổi chứ. Đệ đệ thối, sao ngươi lại không nói gì đi? Nếu như ngươi thích thì chúng ta nuôi, mà nếu như ngươi không thích ta cũng phải nuôi, dù sao nhóc con này cũng là yêu thú cấp sử thi. Đệ đệ thối hắn thật dịu dàng, lương thiện, chúng ta đặt cho nó cái tên nhỉ, nếu đã ăn khỏe như vậy gọi là thùng cơm đi. Khó nghe quá, gọi là thố thố nhé. Không được, phải gọi là thùng cơm. Vậy gọi là A Bảo đi, không được phải gọi là thùng cơm, gọi là Tiểu Bạch thì sao? Được thôi, vậy thì tên khai sinh gọi là Bạch thùng cơm, biệt danh là Tiểu Bạch. Đúng là đệ đệ thối, chẳng thèm nhường mình chút nào cả. Lúc này ở đằng xa có tiếng ẩu đả, trên trời có mấy người nghe thấy ngự kiếm đến, tìm thấy Lâm Tam rồi, hình như hắn đã phát hiện ra Ngọc Hạp. Lâm Tam của Thành Thiên Tâm lại muốn chiếm bảo vật làm của riêng, đúng là có dã tâm lang sói. Hôm nay phải cho hắn ta biết tay mới được. Người của Tây Môn gia tộc cũng ở đây ư? Hình như tỷ nghe thấy tên của Lâm Tam, chính là hắn, chúng ta cũng qua đó đi. Lâm Tam ngươi tránh ra cho ta, được, xin mời. Con cưng của trời dễ nhượng bộ như vậy từ lúc nào thế? Theo kinh nghiệm làm mọt sách 10 năm của mình, nếu như con cưng trời chọn bị người khác nhòm ngó như hổ rình mồi mà vẫn vô cùng bình tĩnh, chắc chắn sẽ có người xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Chúng ta đi đâu vậy? Hình như Lâm công tử gặp rắc rối rồi, không cần để ý đến hắn. Ồ, được thôi. Truyền nhân của Trường Không Thần Kiếm, đệ nhất kiếm sau 100 năm, ta thấy chẳng qua cũng chỉ như vậy thôi. Chỉ một kết giới nho nhỏ cũng không phá nổi, xứng được gọi là truyền nhân kiếm thần sao? Giờ tiểu gia ta sẽ cho ngươi thấy thực lực của Tây Môn gia tộc. Hắn liền vung đao phá kết giới nhưng không chút thay đổi, tiếp theo là mấy tên còn lại cũng quay quanh Ngọc Hạp, dùng hết sức bình sinh chém mỏi tay nhưng cũng không phá được. Kết giới này hình như đang hấp thu tu vi của chúng ta. Bỗng dưng kết giới bộc phát linh lực làm bọn chúng văng ra xa. Mình biết ngay cái tên này tuyệt đối không có ý tốt. Không hay rồi, di tích sắp sập, mau rút lui. Trong lúc bọn chúng rời đi thì Lâm Tam đã phá nát kết giới, một mình chiếm đoạt bảo hạp. Nhân cơ hội này, Tần Phong liền ra tay đi trước Lâm Tam một bước. Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ đạt được dương báo hoàng kim. Chúc mừng ký chủ đã phá hoại cơ duyên của con cưng trời chọn đạt được một lần quay thưởng. Chúc mừng ký chủ đã cướp đoạt bảo vật của con cưng trời chọn đạt được 100 vạn điểm phản diện. Tiểu tử vô sỉ, dám ám hại ta, mau đoạt ngọc hạp về. Cả bọn cây cú cùng rút đao lao lên. Nhưng trong tay Lâm Tam đã chuẩn bị sẵn không gian truyền tống phù, chỉ chớp mắt đã biến mất trước lưỡi đao của Tây Môn gia tộc. Không gian truyền tống phù không chạy xa được đâu, mau đuổi theo cho ta. Nhìn thấy bọn chúng chạy đến, Tần Phong liền cất bảo vật vào trong, sau đó xả vào lòng Tử Diên. Tỷ tỷ ơi, đệ sợ quá. Đúng là đồ nhát gan. Đệ đệ thối, sao tự nhiên lại nhát gan như vậy chứ? Tần Phong liếc nhìn thấy chúng đã đi xa liền thay đổi thái độ, chúng ta cũng đi thôi. Tử Diên ngơ ngác vẫn chưa nhận ra tài diễn xuất của Tần Phong. Cậu ta bế Tử Diên cùng thùng cơm phi thân ra khỏi di tích, xem ra vẫn phải tăng cường thực lực mới được. Hệ thống, mở gương báu hoàng kim cho ta. Chúc mừng ký chủ mở gương báu hoàng kim, đạt được kiếm ý. Đệ đệ thối, vừa nãy hình như ta cảm nhận được kiếm ý cực mạnh, sợ là chúng ta sẽ gặp nguy hiểm mất. Vậy sao? Đệ đệ thối cẩn thận, Tần Phong sử dụng kiếm ý vừa mới học được nhẹ nhàng giải quyết tất cả tảng đá cản đường. Chuyển đến chỗ Lâm Tam, sau khi hắn ta dịch chuyển đến nơi vắng vẻ đã vui mừng mở ngọc hạp, nhưng bên trong lại không có gì, làm hắn kinh ngạc muốn rơi tròng mắt ra ngoài. Sao lại trống rỗng được chứ? Chắc chắn là có cơ quan. Đệ đệ thối, ngươi đã lĩnh ngộ được kiếm ý ư? Đúng thế, đây chẳng phải là chuyện chỉ cần có tay là làm được sao? Cũng không hẳn. Lâm Tam được xưng là đệ nhất kiếm sau trăm năm, chính là bởi vì hắn đã lĩnh ngộ được kiếm ý vào năm 12 tuổi, phá vỡ kỷ lục hoang cổ. Chỉ thế này thôi mà còn có thể phá vỡ kỷ lục hoang cổ á? Đúng, đúng thế. Vậy hoang cổ này cũng chẳng ra sao cả, tên thiên tài nào cũng kiêu ngạo vậy sao? Có tiêu 100 vạn điểm kinh nghiệm đổi lấy thẻ phù hợp 100% đại viên mãn không? Nhìn thấy Tần Phong cứ lướt lướt ngón tay trong không khí làm Tử Diên nghi hoặc, y đang làm gì vậy? Chúc mừng ký chủ đã tiêu 100 vạn điểm phản diện đổi lấy thẻ phù hợp 100% đại viên mãn. Chúc mừng ký chủ sử dụng thẻ phù hợp 100%, Trảm Thiên Bạc kiếm thuật đạt đến cảnh giới đại viên mãn. Phù, cuối cùng cũng đại viên mãn rồi, còn có một cơ hội quay thưởng nữa, cũng dùng luôn. Ở nơi quái quỷ này, nói không chừng sẽ xuất hiện cường giả, có thêm chút kỹ năng phòng thân mới là điều đúng đắn. Vô địch kiếm tâm, chúc mừng ký chủ đã quay trúng vô địch kiếm tâm, đây hình thái cuối cùng mà người luyện kiếm theo đuổi. Trong lòng không có nữ nhân, rút kiếm tự nhiên xuất thần, tăng thêm 10 lần sức sát thương cho bản thân kiếm pháp. Sao thế này? Vừa nãy hình như đệ đệ thối trở nên anh tuấn hơn thì phải. Tử Diên liền dụi mắt mấy lần, chăm chú nhìn Tần Phong, sao dường như không thay đổi gì cả. Chẳng lẽ là mình bị ảo giác ư? Đệ đệ thối, ngươi đang luyện công pháp gì thế? Ta đang luyện Nam Nhân Tâm Kinh, có thể khiến nam nhân duy trì được càng lâu, càng cứng rắn, càng có lực lượng hơn. Mình cũng có duyên với kiếm thật đấy, mở ra liên tiếp 2 buff tăng sức sát thương cho kiếm. Muốn tìm một người nào đó để đấu kiếm ghê. Trong lúc Tần Phong nằm xuống, báo vật trong ngọc hạp đã rơi ra. Đây là gì vậy? Chẳng lẽ đây chính là thánh nhân trúc giản? Thánh nhân trúc giản sao? Theo ta quan sát thì đúng là vậy. Thánh nhân trúc giản là do thánh nhân từ thời thượng cổ truyền lại, tổng cộng có 3 quyển thiên địa nhân. Người có duyên có thể lĩnh ngộ được vô thượng đại đạo từ trong trúc giản, người không có duyên thì chẳng nhìn thấy chữ nào. Trước đó ở Tần gia cũng đã từng nghe lão tổ nhắc đến, mỗi lần thánh nhân trúc giản hiện thế, đều sẽ dẫn đến một trận gió tanh mưa máu. Phàm là người có thể lĩnh ngộ ra được thứ gì từ trong trúc giản, đều là tuyệt thế cường giả danh tiếng lẫy lừng. Để ta thử xem. Tần Phong ngồi nghiên cứu cả buổi đến mức mực Đần gia cũng chẳng hiểu gì. Không khoa học, mình thông minh hơn người như thế, lại có thêm vầng sáng ngộ tính, không thể nào không nhìn thấy gì được. Thánh nhân trúc giản không phải là người có ngộ tính cao là được, còn cần phải có duyên phận nữa, giống như việc có duyên với Phật mà Phật giáo thường hay giảng vậy. Không có tác dụng với ta thì đều là rác rưởi. Tần Phong không thèm quan tâm vứt xuống đất, Bạch Thùng Cơm nhìn thấy vô cùng mừng rỡ, nhảy lên nằm nghĩ trong rất thoải mái, dùng thánh nhân trúc giản làm chiếu trúc, nhóc con này sáng tạo đấy. Chờ đã, thứ đồ này ngươi có được kiểu gì? Tiêu rồi, chuyện trộm đồ sắp bị phát hiện rồi. Đừng nói đòi lại chiếc áo báu vật ta cất giấu nhé. Cũng may từ xa có tiếng đánh nhau nên Tử Diên không tra hỏi nữa. Lâm Tam, những lời bịa chuyện lừa gạt thế này, ngươi cảm thấy là ta sẽ tin sao? Lâm Tam ư, tên nhóc chết tiệt, ngươi có biết ta nhớ ngươi đến nhường nào không? Đến đúng lúc lắm, đệ đệ thối, chờ ta với. Ta phải nói bao nhiêu lần ngươi mới chịu tin ta chứ? Ngọc hạp là hộp rỗng, là hộp rỗng. Lâm huynh, cần gì phải nhiều lời với bọn chúng làm gì, cho bọn chúng một bài học là được. Dâm tặc xem kiếm đây, cái gì nữa, hắn xem mình là nữ nhân lên núi bị cướp chặn đường sao? Chỉ là một siêu phàm cảnh nho nhỏ mà cũng dám khiêu chiến với linh võ cảnh ta đây. Đúng là vọng tưởng, lần nào cũng là mấy câu này, có dám sáng tạo thêm chút không? Người nhiều vậy, đến lúc có thể thử kiếm. Tần Phong bộc phát kiếm ý sương sương đã làm cho bọn chúng sợ tái mặt. Đây là kiếm gì? Thật không thể tin được, một đứa trẻ mới 8 tuổi mà đã lĩnh ngộ được kiếm ý ư? Sớm hơn hẳn 4 năm so với thiên tài Lâm Tam lĩnh ngộ kiếm ý năm 12 tuổi. Lâu ngày không gặp, hắn lại mạnh hơn rồi. Đệ đệ thối này, đúng là thích thể hiện thật đấy. Chẳng qua chỉ mới là siêu phàm cảnh đã có thể lĩnh ngộ được kiếm ý ở mức độ này. Không đúng, không chỉ là kiếm ý, còn có vô địch kiếm tâm. Sao có thể chứ? Hắn chỉ là một đứa bé thôi mà.
Hừ, chẳng qua chỉ là một thiên tài lĩnh ngộ được kiếm ý mà thôi, ca ca lại sợ đến mức này. Huynh để mặt mũi của Tây Môn gia tộc ở đâu? Ngươi chính là phản đồ của Tần gia đã khoét chí tôn cốt của đệ đệ mình sao? Nhị lang, không thể động vào hắn, chính là tại hạ. Sao, ngươi muốn đánh nhau với ta à? Đúng là như vậy. Tiêu rồi, nể mặt ngươi là một nhóc con, ta nhường ngươi 10 chiêu, ngươi dám sỉ nhục ta sao? Đáng chết. Lúc này tên lão đại đã biết được sức mạnh của Tần Phong, liền ôm đệ đệ chạy trốn. Lâm Trận bỏ chạy, tính là anh hùng hào hán gì chứ? Đại lang, ta rất thất vọng với ngươi, tiểu tử Tần gia, xem kiếm đây. Ồ, được thôi, các ngươi đến đây, ta đảm bảo không cử động. Ý mình là thiên tài nên không coi ai ra gì, sỉ nhục người của Tây Môn gia ta hết lần này đến lần khác, không lấy thủ cấp của ngươi, ta thể không làm người. Chúc mừng ký chủ đã chém chết 10 người, đạt được 1000 điểm phản diện. Theo ngày lưu lạc thì phía Tần gia cũng đã có tin tức của Tần Phong, giết chết bang chủ của Uy Hổ bang ư? Vâng, bang chủ của Uy Hổ bang đó có tu vi linh võ cảnh tam trùng đấy. Dù thiên phú của Phong Nhi có cao đến đâu, cũng không thể nào giết người vượt cấp được. Cách duy nhất để giải thích đó là Phong Nhi đã sử dụng đến sức mạnh của Chí Tôn cốt. Một khi Phong Nhi say mê thứ sức mạnh không thuộc về mình này, sợ là sẽ ảnh hưởng đến đạo tâm, hẳn là sẽ không đâu. Ta dạy dỗ Phong Nhi bao nhiêu năm, đứa bé này có sự kiêu ngạo của riêng mình, sẽ không dễ bị Chí Tôn cốt ảnh hưởng. Con cũng hy vọng là vậy. Còn có chuyện gì sao? Bẩm gia chủ, đại công tử chẳng những diệt sạch cả Uy Hổ bang, mà còn diệt sạch cả Tây Môn gia tộc. Tần Thiên không tin vào tai của mình, hốt hoảng bóp nát chung trà. Con ngồi xuống cho ta. La Lối om sòm như vậy còn ra thể thống gì hả? Còn gì nữa không? Bẩm lão tổ, đại công tử còn lĩnh ngộ được kiếm ý mạnh nhất và vô địch kiếm tâm nữa. Tốt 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 lắm, Phong Nhi đúng là có tiền đồ vô lượng ha ha ha. Chuyển đến hoàng cung hoàng triều đại hạ, thưa bệ hạ, chuyện không hay rồi, có chuyện gì mà hoảng hốt đến thế? Ngươi không thấy ta đang xem tấu chương quan trọng hay sao? Là tên Tần Phong đó, hắn không chỉ một kiếm chém chết tu sĩ linh võ cảnh tam trùng, mà còn lĩnh ngộ được kiếm tâm và kiếm ý, cho dù là một thiên tài mà mất đi sự bảo vệ của gia tộc thì có gì phải sợ chứ? Giết là được rồi. Mau truyền lệnh xuống, lệnh cho Thường Côn dẫn theo đội kỵ binh thiết giáp, lấy đầu của Tần Phong mang về đây. Bệ hạ anh minh. Trong lúc này, Tần Phong vẫn chưa biết chuyện gì sắp xảy ra, còn vô tư nghịch nước với Tử Diên, một đứa trẻ 8 tuổi mà lại vượt qua mình trong lĩnh vực kiếm đạo ư? Còn tự sáng tạo ra Trảm Thiên Bạt kiếm thuật, đồng thời có thêm kiếm ý và kiếm tâm. Chúc mừng ký chủ đã kích sự tự tin của con cưng trời chọn, khiến hắn tự mình ngờ vực, đạt được 10 vạn điểm phản diện. Ô, chỉ thế này thôi đã được 10 vạn điểm rồi sao? Lâm huynh, kiếm pháp của huynh lợi hại như vậy, có thể dạy ta những chiêu thức cơ bản của kiếm pháp không? Tần Phong ngươi đủ rồi đấy, ngay cả vô địch kiếm tâm cũng lĩnh ngộ ra được, ngươi bảo ta dạy chiêu thức kiếm pháp cơ bản cho ngươi ư? Ngươi sỉ nhục ta như vậy thấy hay làm sao? Nhìn thấy thái độ hung hãn của Lâm Tam, Tần Phong liền giả vờ giả vịt. Tử Diên tỷ tỷ, huynh ấy mắng ta kìa, nhưng người ta không biết chiêu thức kiếm pháp cơ bản thật mà, ta chỉ biết rút kiếm thôi. Rút kiếm, đó là Trảm Thiên Bạt kiếm thuật đấy. Chúc mừng ký chủ đã kích sự tự tin của con cưng trời chọn, khiến hắn tự mình ngờ vực, đạt được 10 vạn điểm phản diện. Lâm Tam, ngươi hung dữ gì chứ? Y vẫn chỉ là một đứa trẻ mà thôi, các người giết chết ta luôn đi. Hu hu, ta chỉ biết rút kiếm chém bừa, y vẫn là một đứa trẻ. Tử Diên mắng mình. Chúc mừng ký chủ đã đạt kích sự tự tin của con cưng trời chọn, khiến hắn tự mình ngờ vực, đạt được 10 vạn điểm phản diện. Lâm huynh, huynh muốn đi đâu vậy? Huynh không cần phải khó chịu đâu, huynh là đệ nhất kiếm sau trăm năm, ta tin huynh nhất định có thể lĩnh ngộ được vô địch kiếm tâm. Huynh nhìn ta này, trong lúc chạy lỡ đánh giấm một cái thì đã lĩnh ngộ được rồi. Vỗ tay, Tần Phong thật lợi hại. Chúc mừng ký chủ đã kích tinh thần của con cưng trời chọn, khiến hắn tự mình suy sụp, đạt được 10 vạn điểm phản diện. Ta không muốn nhìn thấy ngươi nữa, ta ghét ngươi. Lâm huynh đừng chạy chứ. Lâm huynh, huynh đừng đi, ta vẫn còn muốn nói chuyện với huynh mà. Đùa chứ, chỉ mấy câu đã kiếm được 40 vạn điểm phản diện, sao có thể để ngươi chạy được? Lâm huynh, huynh chờ ta với, ngươi đừng có đến đây. Dạy ta kiếm thuật đi mà, đừng ích kỷ như vậy chứ. Bỗng trên trời có một nhóm người cười mây chặn nhóm người Tần Phong lại. Thuộc hạ của hoàng đế bệ hạ, Trường Nhật Hầu, Thường Côn, phụng mệnh bệ hạ, đặc biệt đến đây lấy thủ cấp của Tần Phong. Giọng nói truyền đến uy áp vô cùng khủng khiếp khiến bọn Tần Phong chao đảo. Vãi trưởng, người này là ai thế? Khí thế ghê như vậy. Ông ta là thị vệ thân cận của hoàng đế đại hạ, trưởng quản Hoàng Thành Ti, thực lực mạnh mẽ. Tu vi của ông ta ở trên hai người chúng ta, lại có hàng ngàn tinh binh thiết giáp, nếu như chiến đấu, chắc chắn sẽ phải chết. Ngươi có biện pháp gì để phá giải không? Biện pháp à, cũng không phải là không có. Liều một phen, biết đâu xe đạp biến thành mô tô. Thúc tìm ai vậy? Ta là Trường Nhật Hầu Thường Côn, phụng mệnh bệ hạ, đặc biệt đến đây lấy thủ cấp của ngươi. Thúc, vậy thúc giết ta rồi, có thể không giết Lâm Tam ca ca và Tử Diên tỷ tỷ không? Đệ đệ thối, ngươi, Tần huynh, mới có 8 tuổi mà đã có nghĩa khí như vậy ư? Tử Diên tỷ tỷ đừng sợ, ta sẽ bảo vệ tỷ. Người này nói rồi, ông ta chỉ giết ta, chỉ cần ta chết, hai người sẽ không sao đâu. Ngươi bằng lòng chết vì ta sao? Ta sẵn lòng làm bất cứ việc gì cho Tử Diên tỷ tỷ. Thúc ra tay đi, ta chẳng qua chỉ là một đứa bé 8 tuổi mà thôi, hẳn là rất dễ giết. Vậy thì đắc tội rồi, chịu chết đi. Tử Diên không thể chấp nhận chuyện này, liền lấy miếng ngọc bội tùy thân ra nắm chặt, sau đó là tiếng hét thất thanh. Đệ đệ thối, ta không cho phép ngươi chết. Ngay lập tức một đạo lôi điện đánh xuống ngăn cản Thường Côn. Mình thừa nhận là mình có đánh cược, nhưng không ngờ lại đánh cược đúng. Sau này coi như là có nơi ăn bám rồi. Xuất hiện trước mắt là một mỹ nhân vô cùng diễm lệ nhưng uy nghiêm ngút trời. Gia chủ, lão tổ, không hay rồi. Gia chủ, lão tổ, thám tử báo tin, hoàng đế đại hạ phái Thường Côn đi giết đại công tử ở biên giới tiếp giáp giữa hoàng triều đại hạ và hoàng triều âm nguyệt. Gì cơ? Phân phó thập tam thái bảo, nhanh chóng ra khỏi thành với ta. Vâng. Hoàng triều âm nguyệt, Nguyệt thần, một trong năm cao thủ đứng đầu hoàng triều âm nguyệt. Ngươi là thần nữ của hoàng triều âm nguyệt sao? Đúng thế. Vãi, hơi rồi, hơi to rồi hả há. Lúc này Tần Phong đang mở cờ trong bụng. Ôi chao, cũng náo nhiệt thật đấy. Nguyệt thần, đây là lãnh thổ của hoàng triều đại hạ bọn ta, không đến lượt ngươi hỗn xược. Các vị tướng quân, nô gia chẳng qua chỉ là một nữ tử yếu đuối, hâm dọa ta như vậy, hình như không được ổn lắm đâu nhỉ. Nếu như đã biết, còn không mau chóng. Chưa kịp nói xong thì Nguyệt thần đã đục một lỗ trên bụng của tên Thường Côn. Hầu gia, kiếp sau nhất định phải đối xử khách sáo một chút với nữ tử yếu đuối đấy nhé. Hầu gia không còn hơi thở nữa rồi, thủ lĩnh Hoàng Thành Ti, ngay cả một chiêu của Nguyệt thần cũng không đỡ được sao? Nhân lúc hỗn loạn, Tử Diên nắm tay Tần Phong chạy trốn. Này Tử Diên, con muốn đi đâu thế? Dạ, chuyện là, sao lại bắt luôn mình, có liên quan gì đâu chứ? Hai đứa qua đây, rốt cuộc là có chuyện gì? Nói ta nghe thử xem. Gì cả, con. Ồ, hiện giờ bắt đầu thay đổi mục tiêu công lực hẳn là vẫn còn kịp chứ? Con còn biết ta là gì cả của con sao? Không thèm nói gì đã bỏ nhà ra đi thì thôi đi, vì không muốn bị ta tìm thấy, con cố ý chạy đến Hoàng triều đại hạ ư? Con sai rồi gì cả, đừng gõ nữa, đừng gõ nữa. Lần này con thu hoạch được nhiều lắm đấy. Y tên là Tần Phong, mới 8 tuổi thôi, không chỉ lĩnh ngộ kiếm ý, mà còn lĩnh ngộ vô địch kiếm tâm, có phải là rất tài giỏi không? Tần Phong, đây chính là đại công tử Tần gia có tính chất đại đế, khoét chí tôn cốt của đệ đệ, bị Tần gia hạ lệnh truy sát sao? Nguyệt thần tỷ tỷ, tỷ có tin nhất kiến trung tình không? Mới tí tuổi đầu mà đã hiểu nhất kiến trung tình rồi sao? Ta thấy ngươi là thấy sắc nên nổi ý mới đúng. Không sai, đúng là ta thấy sắc đổi ý, ta quyết định sau khi lớn lên sẽ lấy tỷ tỷ làm nương tử. Trời mé, tức chết không, tên đệ đệ thối, ta lo lắng cho ngươi như vậy, thế mà ngươi lại để ý đến gì cả của ta. Ngươi không lớn, nhưng cũng tự tin phết đấy nhỉ?
Sự tự tin của nam nhân không phải do chiều cao quyết định, mà đến từ sự vô liêm sỉ ở sâu trong nội tâm. Đúng là một tiểu lưu manh, thế nhưng tỷ tỷ thích lắm. Tử Diên trước giờ vẫn được nâng niu, tự nhiên bị vứt ra giữa đường còn phát thêm thao cơm chóa khiến nàng ta tức đến phùng mang trận má. Lúc này Tần Thiên đã dẫn người đến, nhìn thấy Tần Phong liền phát tín hiệu, "Nhi tử, cha đến cứu con đây. Vì không để bọn họ phát hiện, chút nữa ta sẽ rất hung dữ, đòi lấy tính mạng của con, nhưng con đừng sợ, đều là diễn kịch, lừa bọn họ cả thôi." Lão cha ngờ nghệch, sớm không đến muộn không đến, người ta mới bám vào được phú bà chưa kịp khởi nghiệp thì lại đến, đúng là không biết chọn thời gian mà. Nguyệt Thần tỷ tỷ, người của Tần gia đến giết ta rồi. Ta sợ quá, hu hu. Đối phương từ chối nhận thông tin. Nguyệt Thần đại giá quan lâm, không kịp nghênh đón từ xa đúng là có lỗi, nhưng Tần Phong hãm hại huynh đệ trong tộc, thủ đoạn tàn nhẫn, mong rằng Nguyệt Thần cung nể mặt Tần gia ta, giao y ra, thế nào? Muốn chiến thì chiến, nhưng Tần Phong là của ta. Gì vậy con, bậy rồi. Không phải, ý của ta là Tần Phong là của Nguyệt Thần cung bọn ta. Các ngươi đến từ đâu thì quay trở về đó đi, đúng không? Gì cả, nha đầu này không chỉ bóp nát mệnh bài vì Tần Phong mà còn bảo vệ y như vậy. Nếu như hôm nay mình cưỡng ép dẫn nó đi, chuyện này nhất định sẽ trở thành tâm ma trên con đường tu luyện sau này của nó. Hơn nữa trong cái tên Tần Phong này thực lực tu vi đều vượt xa những người cùng tuổi, tư chất quả thật không tồi. Nếu như ta dẫn cậu nhóc này đi thì sao? Vậy thì đừng trách lão phu không đón tiếp chu đáo. Chỉ dựa vào các người thì không giữ nổi ta đâu. Sau này có cơ hội sẽ gặp lại. Nguyệt Thần, ngươi đừng quá ngông cuồng. Cái thằng nghịch tử này, động não chút đi. Con làm sao cơ? Phong Nhi có thể vào Nguyệt Thần cung chẳng phải là chuyện tốt lắm sao? Nhưng mà nàng ta dám xem thường chúng ta kìa. Nông cạn, không nhịn việc nhỏ sẽ loạn việc lớn. Đó là nhi tử thân sinh của con đấy, nếu như con thật sự làm nó bị thương thì phải làm sao? Vậy cha nói làm thế nào bây giờ? Bao nhiêu con mắt của người nhà Tần gia với người trong cung đều đang nhìn ấy. Nếu không ra tay, truyền đến tai lão hoàng đế chắc chắn sẽ dấy lên sự nghi ngờ. Cứ xem ta đây, trời, lão tổ người chắc chắn là vì muốn tốt cho Phong Nhi chứ. Lão tổ Tần gia vận chân khí tạo thành một quả cầu ném về phía nhóm người Nguyệt Thần, nhưng sắp chạm tới họ đã vỡ ra tạo thành vô số đốm sáng trong không trung. Tần Phong chết tiệt, không ngờ lại định dùng sơn dược để làm hại đạo tâm của ta, đúng là hèn hạ đê tiện. Một lượng sơn dược lớn như vậy rải khắp rừng, yêu thú cũng sẽ điên cuồng vì nó. Đến lúc đó, yêu thú sẽ là dao thớt, còn chúng ta là những con cá cùng đường. Chạy mau rời khỏi nơi này, chia ra chạy, đừng kết đôi. Sơn dược, lão tổ người nghiêm túc sao? Đúng thế, có vấn đề gì ư? Một lúc sau, Hoàng Triều Âm Nguyệt, Nguyệt Thần cung, cung nghênh Nguyệt Thần thần nữ. Ô, to quá, phi lễ chớ nhìn. Vãi trưởng, kích thước này, cự ly này. Tác giả chết tiệt, cứ phải lấy cái này để thử thách cán bộ sao? Tần Phong, sau này ngươi gia nhập Nguyệt Thần cung của ta, thế nào? Ôi chết, phải tém lại, giữ hình tượng trước đã. Hẳn là vậy rồi, theo như quy củ giang hồ, tỷ đã cứu ta, quả thật là ta nên gã cho tỷ. Ha ha, ngươi đúng là một nhóc con thú vị. Hiện giờ ta chính thức nhận ngươi làm thần tử của Nguyệt Thần cung. Vậy ta sẽ cùng tu hành, cùng ăn ở với bọn họ sao? Việc tu hành của thần tử và thần nữ sẽ do đích thân ta chỉ dạy. Vậy ta sẽ cùng tu hành, cùng ăn ở với Nguyệt Thần tỷ tỷ sao? Ngươi muốn cùng tu hành với ta ư? Không tu hành, ở cùng với nhau cũng được. Trời mé, nhìn cái bản mặt hắn coi kìa, cái tên này thật sự để ý đến gì cả của mình sao? Gì cả bận trăm công nghìn việc, sau này ngươi ở thần nữ cung với ta đi. Ở với ngươi ư? Cũng tạm được, được nương tử một tay nuôi từ nhỏ cũng không thể không được. 7 năm sau, tại Nguyệt Thần cung, Tần Phong hiện giờ đã là một chàng trai khôi ngô tuấn tú, y đẹp trai quá đi, muốn sờ thử cơ bắp của y quá, trẻ trung, cường tráng đây chính là mị lực của nam nhân. Mua vé thì sẽ có thể xem nam nhân 5 phút. Đây là tấm vé cuối cùng, đến trước có trước. Đưa vé cho ta đến trước, rõ ràng là ta đến trước, nó là của ta. Hai vị tỷ tỷ đừng căng thẳng như thế, ta còn có nội y thời thanh xuân của Tần Phong, chỉ 20 linh thạch thôi. Vé vào cửa hoặc quần, hai vị tỷ tỷ chọn cái nào cũng được. Thỏ của ta, đúng là một chú thỏ cần cù tiết kiệm vung vén cho gia đình. Trong lúc hai người họ tranh giành nội y đã đẩy thùng cơm văng xuống sông. Lúc này có một thanh kiếm đánh lén Tần Phong nhưng cậu ta đã dễ dàng đỡ được. Phản ứng nhanh thật đấy, thân nữ Nguyệt Thần cung, Tử Diên. Không tồi, lĩnh ngộ của ngươi về kiếm ý và kiếm tâm càng ngày càng sâu rồi. Không mạnh thì sao có thể gả cho Nguyệt Thần tỷ tỷ được chứ? Ta vẫn biết rõ điều này lắm. Chết tiệt, ngươi lại như vậy rồi, té xuống sông tư thế cũng phải đẹp mới xứng với Nguyệt Thần tỷ tỷ. Y thật sự đẹp quá đi mất, lại ướt át như thế càng yêu hơn. Cơ thể trắng kiện quá, muốn dẫn về nhà ra mắt ghê. Cô vừa nói gì, muốn dành riêng cho mình sao? Đã nói rồi đấy nhé, 24 thuộc về ta, 3 năm thuộc về ta. Được, ta như nào chứ? Từ nhỏ ngươi đã để ý đến gì cả của ta? Một mỹ nữ to đùng như ta trình hình ở bên người ngươi không nhìn thấy sao? Ồ, cái gì lớn cơ, nhận lấy này. Ngươi làm gì vậy? Ướt hết rồi. Ồ hố, đúng là to thật. Lưu manh, ta phải xé nát cái miệng của ngươi. Nguyệt Thần tỷ tỷ cứu ta với, thần nữ hành hung người ta kìa. Tần Phong, mấy ngày sau chính là cuộc thi loại trừ chết chóc 10 năm một lần của Âm Nguyệt Hoàng Triều, ngươi có hứng thú tham gia không? Cuộc thi loại trừ chết chóc sao? Tần Phong đột nhiên khựng lại làm hai cái bánh bao của Tử Diên cọ cọ vào người Tần Phong. Hắn đã là thần tử tôn quý rồi, lại còn đi tranh đoạt chức vị thánh tử của Hoàng Triều Âm Nguyệt, chẳng phải là tự hạ thân phận hay sao? Thánh tử của Hoàng Triều Âm Nguyệt mặc dù chỉ là một hoàng tử, nhưng hoàng tử có thể kế vị chức vị đế quân. Sau này Tử Diên trở thành Nguyệt Thần, ngươi làm đế quân, người một nhà muốn đóng cửa nói chuyện cũng tiện hơn. Mặc dù sự thật là như vậy nhưng lỡ như có gì ngoài ý muốn hắn sẽ chết đấy. Tiểu nương tử này đúng là chẳng coi mình là người ngoài tẹo nào. Công việc quan trọng, để ta đi. Đúng lúc điểm phản diện cũng sắp dùng hết rồi, đi kiếm chút đỉnh để tiêu, nếu như có thể gặp được con cưng của trời thân yêu thì càng hoàn hảo hơn. Thứ gì ở dưới nước mà lại cứng như vậy? Tử Diên liền đưa tay xuống lần nữa kiểm tra. Không xong rồi, có rắn, mau tránh ra, thần tử mau cứu bọn ta. Đâu cơ, rắn đâu, thỏ ta sợ rắn nhất đó, rắn một mắt còn đáng sợ hơn nữa. Ồ, nhiều người như vậy, không phải đều đang xem lão phu tắm rửa đấy chứ? Nguyệt Thần đại nhân, bọn ta biết sai rồi, được thần tử cầm roi đánh đúng là kích thích quá. Nguyệt Thần tỷ tỷ đừng tức giận nữa, ta đã dạy dỗ bọn họ thay tỷ rồi, lần sau không được nhìn trộm ta tắm nữa đâu nhé, lui xuống đi. Đa tạ Nguyệt Thần đại nhân, đa tạ thần tử tha tội. Ngươi dung túng cho bọn nó quá rồi đó, chẳng qua chỉ là mấy sở thích vô thưởng vô phạt mà thôi, không sao. Nhưng mà có một vài tên cần phải dạy dỗ lại rồi. Tử Diên tỷ tỷ, thỏ của ta ngon lắm đó. Nguyệt Thần tỷ tỷ, vậy ta trở về chuẩn bị chút nhé. Ừ, 2 ngày nay Hoàng Triều đại hạ sẽ có sứ giả đến quan sát cuộc thi, Hoàng Triều đại hạ vẫn luôn coi ngươi là cái gai trong mắt, ngươi phải chú ý hơn đấy. Ta biết rồi, buông ta ra, có cảm giác cuộc đời của thỏ ta hình như sắp đến hồi kết. Khởi bẩm thánh tử đại nhân, bên ngoài Nguyệt Thần cung có một người tự xưng là môn sinh thiên tử của Hoàng Kiều đại hạ, muốn đấu với ngài một trận. Ồ, thỏ ta lại sống rồi. Ngươi có bản lĩnh làm phản đồ thì có bản lĩnh ra đây. Ta biết ngươi ở trong đó, đừng mãi trốn tránh không dám hử một tiếng. Hắn ta không thấy ai trả lời liền vận công phá cửa lớn xông vào. Lúc này các tỷ muội đồng loạt xông ra chặn hắn lại. Tao, Tần Phong không dám ra ngoài tiếp nhận khiêu chiến, muốn ỷ đông hiếp yếu đúng không? Nghe những lời đó Tử Diên nổi giận đùng đùng, sứ đoàn đại hạ giỏi thật đấy, giờ bản thần nữ sẽ dạy ngươi làm người. Cô chờ một chút, đừng manh động, ngươi nó xem liệu có khi nào hắn ta cũng chỉ là một quân cờ trong tay người khác không? Quân cờ, ý ngươi là có người đang cố ý gài bẫy cho ngươi nhảy vào ư? Không đơn giản vậy đâu nàng, rõ ràng là thiết kế bẫy cho các gia tộc lớn của Hoàng Triều đại hạ và Hoàng Triều Âm Nguyệt.
Tần Phong vuốt cầm ngầm nghỉ. Trong 7 năm qua, hoàng triều đại hạ lập ra môn sinh thiên tử, phàm là những người được nhìn chúng thì đều do hoàng đế đích thân dạy dỗ. Ngoài mặt thì thu nạp thiên tài nhưng thực chất là nhắm vào thế gia hoàng triều, với mục đích làm suy yếu thực lực của các thế gia. Nếu không thì cũng sẽ không ủng hộ hết mực những thiên tài xuất thân bần hàn. Lần này chúng đi sứ đến hoàng triều Âm Nguyệt, người đến đều là những thiên tài thế gia. Nếu như những thiên tài này xảy ra chuyện gì ở địa bàn của hoàng triều Âm Nguyệt, chắc chắn sẽ nổ ra chiến tranh giữa thế gia và hoàng triều Âm Nguyệt. Lúc đó hoàng tộc đại hạ có thể ngồi làm ngư ông đắc lợi, chờ thu lưới là được. Phải vậy không thử là biết ngay thôi. Bái kiến thần tử. Tần Phong, cuối cùng ngươi cũng ló mặt ra rồi, mau nhận một đao của ta đi. Hắn ta liền phi đao về phía Tần Phong, nhưng với trùng đồng vô địch thì tốc độ này cậu ta dễ dàng tránh né. Ta còn tưởng là cao thủ giỏi đến mức nào, hóa ra chỉ là một tên rác rưởi linh võ tứ trùng cảnh. Ta là môn sinh thiên tử, còn ngươi thì có năng lực gì chứ? Ta siêu phàm cảnh cửu trùng, ngươi ngáo à? Thứ tự cao thấp cũng không phân biệt được. Siêu phàm cửu trùng mà lại chê linh võ tứ trùng sao? Tự tin quá đáng rồi đấy. Ngươi muốn đánh thế nào? Một người hay hội đồng? Đương nhiên là một người rồi. Được thôi, hắn ta chọn một người khiêu chiến tất cả chúng ta, cùng lên đi. Không phải vậy chứ, một người có nghĩa là một mình ngươi chứ không phải ta. Tần Phong, tên bỉ ổi vô liêm sĩ. Sau khi bị hội chị em Tần cho một trận hắn ta đã không thể ngóc đầu lên nổi. Ta không phục, ngươi có phục hay không thì liên quan gì đến ta chứ? Nào, đến giờ tính sổ rồi, đúng nhận sai cả nhé. Sàn nhà hư hại cấp 2, cửa lớn hư hại cấp 3, cột nhà hỏng hết, còn cả phí tổn hại tinh thần của các vị tỷ tỷ Nguyệt Thần cung nữa. Tổng cộng phải đền bù 100 vạn linh thạch cực phẩm. Cái gì 100 vạn, còn là linh thạch thượng phẩm nữa, những thứ hư hại này cộng tổng lại cùng lắm chỉ một viên linh thạch mà thôi. Im miệng, không được cãi lại thần tử. Không sai, đúng là ta muốn ngươi bồi thường cho ta thêm 99 vạn 9999 viên linh thạch cực phẩm đấy. Sao ngươi không đi ăn cướp luôn đi, ta không có tiền. Không có tiền cũng không sao cả, có thể dùng thịt bồi thường. Một lúc sau Tần Phong đã dẫn tên môn sinh thiên tử ra chợ giao bán. Mau nhìn, đi qua lướt qua đừng để lỡ. Nam nhân cường tráng đại hạ chính tông, không cần 998, chỉ cần 98, có thể lập tức dẫn về nhà. Tên Tần Phong chết tiệt, ngươi dám sỉ nhục ta như vậy, Chu gia chắc chắn sẽ không tha cho ngươi, bệ hạ cũng sẽ không tha cho ngươi. Tức tối làm gì, vẫn nên lo cho bản thân mình trước đi. Nam nhân cường tráng đây, hàng sẵn phát luôn không cần chờ đợi, mại dô bà con cô bác ơi. Ôi, môn sinh thiên tử, là thiên tài đó, còn là con cháu thế gia, đỉnh quá. Đừng nghĩ nữa, 98 cũng không đắt, đáng để đầu tư đấy, uống hồ lại còn có thần tử đảm bảo. Thần tử đại nhân, ngài mau xem tiểu nữ của ta. Trước mặt mọi người là một cô nàng mũm mỉm, mắt tí hí bonus thêm bờ môi trúng chín. Tần Phong nhìn thấy cân nặng này phải đổ mồ hôi hột, nhưng mà chả hợp quá còn gì. Cái này, phải thêm tiền mới được, không thành vấn đề, thành giao. Ta không muốn, mau thả ta ra. Ngươi đừng bày ra vẻ mặt như vậy, đây là nữ tử mùm mỉm ta đã chắc lọc tuyển chọn cho ngươi đấy. Phải biết xu thế hiện tại mùm mỉm chính là cực phẩm. Tần Phong, ngươi đừng mơ, ta nói cho ngươi biết, ta là, ngươi vừa cho ta ăn gì vậy? Đương nhiên là mị dược đỉnh cấp, đến lợn cái cũng khiến ngươi điên cuồng thôi. He he, các người có vẻ mặt gì vậy hả? Ta thường hành tẩu giang hồ mang theo một số đan dược phòng thân cũng là hợp tình hợp lý đúng không? Dù biết Tần Phong chỉ che đậy sự bị ổi của hắn nhưng cũng không ai dám lên tiếng. Nào người đẹp, mau sờ hắn ta thử đi. Cô ta vừa chạm vào cơ bụng 6 múi của hắn ta thì sướng rung cả người. Phu nhân, một ngày không gặp tựa ba thu, nỗi nhớ mong của ta như nước Trường Giang cuồn cuộn chảy không ngừng. Vậy chúng ta lên giường nói chuyện kỹ hơn đi, đều nghe theo nàng vậy. Nhìn thấy đôi trẻ dắt nhau ra về mà lão bô vui mừng khôn xiết, đa tạ thần tử đại nhân đã tác thành. Cái đệt, sao mình cảm thấy ớn lạnh quá. Chúc mừng ký chủ đã sỉ nhục nhân cách người khác, đạt 1000 điểm phản diện. Hóa ra như thế cũng được sao? Rất tốt. Từ xa, một xe ngựa lộng lẫy từ từ tiến đến chỗ Tần Phong. Nam Phong công chúa của hoàng triều đại hạ giá đáo, những người không phận sự tránh ra. Nam Phong công chúa là tiểu công chúa của hoàng đế đại hạ yêu thương nhất, cũng là đại diện sứ đoàn đi sứ đến hoàng triều Âm Nguyệt lần này. Hóa ra người đứng đằng sau chu đầu là Nam Phong công chúa. Tần Phong, ngươi dám sỉ nhục môn sinh thiên tử của đại hạ ta như vậy, đáng tội gì? Đại hạ công chúa sao? Uy nghiêm lớn thật đấy. Chất vấn thần tử của thần Nguyệt cung ở hoàng triều Âm Nguyệt, là ta kiến thức nông cạn hay là đại hạ đã công chiếm hoàng triều Âm Nguyệt rồi? Hỗn xược, người đâu? Chém tên Tần Phong này cho bản công chúa. Ở địa bàn của người khác mà lại đòi chém đòi giết, đúng là một đám không biết trời cao đất rộng. Vậy thì ta chơi cùng với các ngươi là được. Tần Phong vung tay phóng mấy chiếc kim châm về phía tên tay sai. Hắn ta dùng đao loại bỏ gần hết nhưng có một chiếc đã không tránh được găm thẳng vào cổ tay. Ngươi chỉ có chút bản lĩnh này thôi sao? Ngươi thua rồi. Chất độc vừa ngắm vào da đã làm hắn choáng váng, tay chân run rẩy, bất lực. Ta là quân tử chân chính sao có thể hạ độc được? Đây là mị dược đỉnh cấp, nó lợi hại lắm đấy. Nghe đến mị dược làm hắn vô cùng hoang mang, trong đầu đã nghĩ đến cảnh ân ái với một cô gái xấu xí nào đó. Liền vội và quay lại xe ngựa cầu xin, công chúa cứu ta, Tần Phong hắn, Tần Phong. Lúc này một thanh niên khôi ngô tuấn tú từ trong bước ra. Vị này là đệ nhất thiên tài Tần Phong danh tiếng lấy lừng đó sao? Xin lỗi, công chúa vừa nãy đã lỡ lời, tại hạ Phương Trường thay công chúa tạ lỗi với ngươi. Mong Tần huynh có thể nể mặt hai nước thường xuyên qua lại giải độc cho hắn. Hệ thống đột nhiên xuất hiện thông báo, chúc mừng ký chủ đã phát hiện ra con cưng trời chọn, cấp bậc sử thi làm Tần Phong hai mắt sáng rỡ. Đến rồi, suốt 7 năm dòng, con cưng trời chọn của ta ơi, cuối cùng ngươi cũng đến. Nếu như đã đến rồi chẳng phải nên chiêu đãi một phen sao? Hiểu rồi, giờ ta sẽ giải độc cho hắn. Tần Phong phi thân trên lưng ngựa xuống, từ phía sau tung một cước cực mạnh vào hạ bộ tên tay sai, mọi người ở đó đều nghe thấy tiếng tan vỡ của hai cái trứng cút. Chúc mừng ký chủ đã đoạn tuyệt con cháu của người khác, đạt được 1000 điểm phản diện. Nghe tiếng rên la thảm thiết của thuộc hạ cô công chúa buộc phải lộ diện. Tần Phong, ngươi đừng ép người quá đáng. Ta còn tưởng đại hạ công chúa là trinh tiết liệt nữ thế nào, không ngờ lại lén giấu nam nhân trong xe ngựa. Nghe Tần Phong buông lời hỗn xược công chúa định tát vỡ mồm cậu ta, nhưng chưa kịp tát đã bị bắt lại. Tên Phương Trường thấy vậy liền kề kiếm lên cổ Tần Phong uy hiếp, không được chạm vào công chúa. Chạm một chút thôi mà phản ứng gắt như vậy, chẳng lẽ hai người này có gian tình? Nếu như suy nghĩ này là thật, chẳng phải việc kiếm điểm phản diện từ con cưng trời chọn sẽ dễ dàng như trở bàn tay sao? Nam Phong công chúa, ngươi dám đấu một trận với ta không? Có gì không dám chứ, ý ta là đấu cá nhân một, dù xảy ra bất cứ chuyện gì cũng không thể để người khác giúp đỡ. Đương nhiên rồi, Phương Trường ngăn lại nhưng đều bị bỏ ngoài tai. Không cần nói nữa, Tần Phong ức hiếp người quá đáng, ta phải cho hắn một bài học. Một tên lưu manh chỉ biết dựa vào nữ nhân với sử dụng mị dược, có được bao nhiêu bản lĩnh chứ? Mau đến đây, vậy thì đắc tội rồi. Nam Phong công chúa dùng đoán đao với tốc độ kinh người, phút chốc đã đối mặt với Tần Phong. Trong tình huống này cậu ta phải dùng đến trùng đồng để né đòn. So với thắng lợi, điểm phản diện vẫn là quan trọng nhất. Sau khi để lại vết thương trên tay Tần Phong, cô công chúa liền lùi về sau gáy te te. Đệ nhất thiên tài hoang cổ chẳng qua cũng chỉ như vậy mà thôi, thật mất hứng. Vậy sao? Tần Phong vừa cảm thán vừa lấy mảnh vải lụa lau vết thương. Nhìn thấy có chút quen thuộc, cô công chúa liền đưa tay lên ngực kiểm tra, đó chẳng phải là của mình sao? Hắn lấy từ lúc nào? Có ai muốn xem Nam Phong công chúa mặc màu gì dưới y phục không? Khốn kiếp, quá vô liêm sĩ, đánh tiếp đi, đừng dừng lại. Tần Phong, ngươi vô sỉ vừa thôi. Đây cũng đâu được gọi là vô sĩ nhỉ? Ở hoàng triều Âm Nguyệt bọn ta, chỉ cần là kỹ xảo có lợi cho việc chiến đấu thì đều có thể sử dụng. Đúng thế, nhập gia tùy tục, đám người ngoài các ngươi không hiểu gì thì đừng nói lung tung. Chúc mừng ký chủ đã vấy bẩn nữ thần trong lòng con cưng của trời, đạt được 10.000 điểm phản diện. Ngươi có thể đánh được không đây? Không đánh được thì qua chỗ dành cho trẻ con. Nhiều điểm phản diện quá, ta sẽ ép khô ngươi. Công chúa không thể kìm được lửa giận, điên tiết lao lên.
nhưng chiêu nào của cô ta cũng đều bị Tần Phong tránh né. Cuối cùng còn một tay đỡ đao, một tay ôm eo công chúa vào lòng, liền ghé sát lại hôn môi nàng ta một cái. Ánh mắt còn không quên để ý thái độ của Phương Trường. Chúc mừng ký chủ đã vấy bẩn nữ thần trong lòng con cưng của trời đạt được 100.000 điểm phản diện. Lúc này tên Phương Trường mặt mày đã tối sầm lại, giận dung mình nhưng không dám manh động. Tốt lắm, có thể kiếm được bao nhiêu điểm thì cứ kiếm bấy nhiêu vậy, cho ngươi tức chết, nào há miệng ra. Tần Phong không dừng lại ở đó mà tiếp tục tặng cho Nam Phong một nụ hôn nồng cháy hơn. Ban ngày ban mặt, thanh thiên bạch nhật mà hắn lại dám đá lưỡi sao? Sao ta lại gặp được kiểu tỷ thí như thế này chứ? Đủ rồi, cái cờ mờ nờ nhà ngươi. Tần Phong, hôm nay ta phải giết ngươi. Chúc mừng ký chủ đã vấy bẩn nữ thần trong lòng con cưng trời chọn, khiến hắn ta ghi hận trong lòng, đạt được 100.000 điểm phản diện. Tốt lắm, ta đang chờ ngươi đấy. Xem ra, thân pháp của ta cũng đến lúc đổi mới rồi. Hệ thống, ta muốn thăng cấp mị ảnh tiêu dao. Chúc mừng ký chủ đã tiêu hao 100.000 điểm phản diện, thành công đổi lấy mị ảnh tiêu dao quyền thứ 3. Phương Trường tung vô số kiếm khí về phía Tần Phong, nhưng với mị ảnh tiêu dao vừa mới thăng cấp thì việc tránh né quá đơn giản. Phương Trường nhớ lại cảnh crash đá lưỡi với Tần Phong ngay trước mặt thì lửa hận trong lòng hắn ta càng thêm bùng cháy. Liền tung chiêu cuối đoạt mạng Tần Phong, lần này ta xem ngươi trốn đi đâu được. Ai nói với ngươi là ta phải trốn? Cửu kiếm, Trảm Thiên, Bạc kiếm thuật. Một đường kiếm sắc bén vô song đã phá vỡ sát chiêu của Phương Trường. Không những thế, nó còn xông thẳng đến chỗ hắn ta, để lại vết thương nghiêm trọng ở ngực. Không tồi, có thể sống sót dưới Trảm Thiên Bạc kiếm thuật của ta, ngươi là người đầu tiên đấy. Công chúa thấy vậy liền lo lắng chạy lại hỏi thăm, Phương Trường ngươi không sao chứ? Không sao, không sao là tốt rồi, mau cầm lấy nó sẽ giúp ngươi nhanh chóng hồi phục. Chúc mừng ký chủ đã phá hoại tình đầu trong lòng con cưng của trời, đạt được 100.000 điểm phản diện. Chúc mừng ký chủ đã kích hoạt nhiệm vụ, kế thừa ý chí của thừa tướng, ham mê thê tử của người khác. Thành công chia rẽ đôi lứa, thưởng dương bảo thần cấp cộng 1. Cái gì mà ham mê thê tử của người khác, ta thật sự không phải loại người đó nhé. Bất quá thì, phụ nữ trong thiên hạ đều tầm thường đối với ta, riêng chỉ thê tử của kẻ thù mới làm ta thích thú. He he. Vậy thì để ta thử xem sao. Nam Phong công chúa, có phải vừa nãy người đá lưỡi với ta rồi không? Ngươi vô liêm sĩ vừa thôi, ta có hay không chẳng phải cô biết hết rồi sao? Vừa nãy hôn lâu như vậy, ta có bao nhiêu cái răng cô còn biết nữa là? Nghe những lời đùa cợt của Tần Phong, Phương Trường chỉ đáp lại bằng ánh mắt sắt lạnh. Sau đó hắn ta quay lưng bỏ đi không thèm để ý tới. Cho cắn người thường sẽ không sủa, xem ra hắn ta còn lá bài tẩy chưa dùng đến. Chúc mừng ký chủ đã khiến hai bên này sinh thù hận, nhiệm vụ hoàn thành 5%. Mới có 5% sao? Ngươi có biết nguy hiểm đến mức nào không hả? Rủi ro càng lớn thì lợi ích càng lớn, thu hoạch càng nhiều. Nhìn thấy Phương Trường không phải đối thủ của Tần Phong, công chúa đành ra lệnh cho thuộc hạ rút lui. Công chúa đại nhân, mới thế đã đi rồi sao? Đừng đi chứ, nhiệm vụ của ta còn chưa hoàn thành mà. Đồ của ngươi rơi ra rồi này. Công chúa quay lại thì thấy áo yếm của mình nằm trên mặt đất với biết bao con mắt đang nhìn. Chết tiệt, Tần Phong cái tên lưu manh nhà ngươi. Sao? Công chúa đại nhân không cần nữa à? Vậy ta có thể lấy về rồi đúng không? Công chúa liền nhanh như chớp nhặt lấy giấu vào trong. Chúng ta cứ chờ mà xem, mối thù này ta